Vương Nhất Bác và Nhạc Hoa, cuộc tái định nghĩa quyền lực và tương lai. Vài ngày gần đây, Vương Nhất Bác thường xuất hiện trên tìm kiếm nóng. Trong đó, từ khóa Vương Nhất Bác gia hạn hợp đồng với Nhạc Hoa liên tục chiếm lĩnh vị trí số 1 trên bảng xếp hạng hot search với tốc độ bùng nổ kinh ngạc. Dù đến thời điểm hiện tại, sức nóng của từ khóa này đã bắt đầu hạ nhiệt theo quy luật của truyền thông, nhưng những dư chấn mà nó để lại thì không hề nhỏ. Tại sao một bản hợp đồng cá nhân lại có thể gây chú ý tới vậy? Tại sao giới đầu tư lại nín thở, theo dõi từng động thái nhỏ nhất từ phía công ty Nhạc Hoa? Để hiểu được điều này, chúng ta cần phải bóc tách những lớp mặt nạ hào nhoáng của giới giải trí để nhìn vào bản chất thực sự của một đế chế kinh tế đang sống dựa vào hơi thở của một cá nhân duy nhất. Đây không còn là chuyện của một nghệ sĩ, mà là chuyện của một biểu tượng giá trị thương mại đang định nghĩa lại luật chơi của cả một ngành công nghiệp. Nhạc Hoa, một đế chế được xây trên vai người khổng lồ đơn độc. Nhạc Hoa Entertainment bước chân vào sàn chứng khoán Hồng Kông với tư cách là cổ phiếu môi giới nghệ sĩ đầu tiên. Thế nhưng, ngay từ những ngày đầu niêm yết, giới tài chính đã đặt cho họ một cái tên thực dụng hơn, cổ phiếu khái niệm Vương Nhất Bác. Trong tập hồ sơ chào bán cổ phiếu, dài tới 445 trang của Nhạc Hoa, cái tên Vương Nhất Bác xuất hiện dày đặc tới 18 lần. Anh không phải là một nghệ sĩ thông thường, anh là nền tảng doanh thu, là trụ cột của mọi báo cáo tài chính. Và quan trọng nhất, anh chính là hạt nhân trong logic định giá của các nhà đầu tư. Số liệu tài chính năm 2024 đã phơi bày một thực tế nghiệt ngã trong tổng doanh thu 765 triệu nhân dân tệ của cả tập đoàn. Riêng một mình Vương Nhất Bác đã mang về 459 triệu tệ, chiếm tỷ trọng hơn 60%. Điều này có nghĩa là cứ 10 đồng Nhạc Hoa kiếm được thì có tới hơn 6 đồng là do mồ hôi và sức lao động của Vương Nhất Bác làm ra. Thế nhưng, nghịch lý đau đớn nằm ở chỗ, kẻ nuôi sống cả đế chế lại không có tên trong danh sách cổ đông chiến lược. Phân tích cơ cấu cổ đông, người ta thấy những cái tên như bà trùm Đỗ Hoa hay thậm chí là những cổ đông nhỏ lẻ với tỷ lệ chỉ 0,37% như Tôn Lạc, nhưng tuyệt nhiên không thấy bóng dáng cái tên Vương Nhất Bác. Anh giống như một người thợ miệt mài xây nên tòa lâu đài nguy nga, lộng lẫy nhất. Nhưng khi tòa lâu đài ấy được định giá hàng tỷ đô, anh lại không sở hữu dù chỉ là một viên gạch trong đó. Sự bất đối xứng giữa đóng góp và quyền lợi này chính là ngòi nổ cho những chuyển biến ngầm mà giới truyền thông đang ráo riết săn đuổi. Giá trị thương mại vĩnh cửu và kỷ lục của sự kiên trì. Tại sao Vương Nhất Bác lại có sức mạnh khủng khiếp đến thế? Câu trả lời nằm ở con số 30 hợp đồng đại diện đang hoạt động tính đến năm 2026. Anh chính là nghệ sĩ Trung Quốc có số lượng hợp đồng quảng cáo nhiều nhất năm nay, duy trì vị thế vua đại ngôn của Cbiz trong nhiều năm liên tiếp. Nhưng con số ấn tượng nhất không phải là 30, mà là kỷ lục hợp tác tích cực, với tổng cộng 42 thương hiệu trong suốt sự nghiệp với tỷ lệ gia hạn cao nhất ngành. Từ những nhãn hàng xa xỉ toàn cầu như Chanel, Louis, cho đến các thương hiệu quốc dân như Anta, sự hiện diện của Vương Nhất Bác là một lời khẳng định về giá trị thương mại vững chắc. Các nhãn hàng không chọn anh chỉ vì sự nổi tiếng nhất thời, họ chọn anh vì sự chuyên nghiệp, hình ảnh sạch và khả năng chuyển đổi doanh số kinh ngạc. Đáng nói hơn cả, Vương Nhất Bác đã tạo nên một kỳ tích chưa từng có. Đã hơn 500 ngày anh không vào đoàn phim. Trong giới giải trí khắc nghiệt, nơi mà xa mặt cách lòng là quy luật tất yếu, việc một nghệ sĩ vắng bóng trên phim trường hơn 1 năm rưỡi thường đồng nghĩa với việc đánh mất sức hút. Nhưng với Vương Nhất Bác, quy luật đó hoàn toàn bị vô hiệu hóa. Suốt hơn 500 ngày ấy, sức nóng của anh không hề giảm sút mà thậm chí còn cô đọng hơn. Anh chuyển hướng mạnh mẽ sang các hoạt động thể thao mạo hiểm, vũ đạo và các sự kiện thời trang quốc tế. Mỗi lần xuất hiện, dù là ca hát hay vũ đạo, thậm chí chỉ là vài giây trên thảm đỏ hay một khung hình quảng cáo, anh đều khiến truyền thông bùng nổ. Đó không phải là may mắn, đó là kết quả của một chiến lược định vị thương hiệu cá nhân cực kỳ sâu sắc. Không cần phủ sóng bằng số lượng mà chiếm lĩnh bằng chất lượng và đẳng cấp. Anh chứng minh rằng giá trị của một ngôi sao thực thụ không nằm ở việc xuất hiện bao nhiêu lần, mà nằm ở việc mỗi lần xuất hiện có tạo ra giá trị bền vững hay không. Chiến thuật di tản và đế chế tự chủ.
Trong khi Nhạc Hoa đang cuống cuồng tìm cách đa dạng hóa nguồn thu bằng cách thông qua việc đẩy mạnh mảng nghệ sĩ ảo hay đồ chơi tiêu khiển, nhưng chỉ mang về vỏn vẹn có 5% doanh thu, thì Vương Nhất Bác đã âm thầm hoàn thiện hệ sinh thái riêng của mình. Hiện anh đang liên kết với ít nhất 4 công ty, tiêu biểu là công ty công nghệ văn hóa Bác Viễn Bắc Kinh và studio truyền thông văn hóa Giặc Bác Thượng Hải. Đây không phải là sự chuẩn bị cho một cuộc phản bội hay vô ơn như những lời đồn đoán ác ý. Đây là sự trưởng thành tất yếu của một người đàn ông đã dành trọn thanh xuân để cống hiến và trả ơn công ty chủ quản. Việc đăng ký bảo hộ độc quyền các nhãn hiệu như Nhất Bác hay Vương Nhất Bác trên hàng loạt lĩnh vực chính là tuyên ngôn về sự tự tôn. Sau nhiều năm làm trụ cột, gánh vác cả một tập đoàn, anh xứng đáng được làm chủ chính di sản của mình. Những dấu hiệu rạn nứt như việc không theo dõi tài khoản công ty hay sự thưa thớt trong tương tác thực chất là sự thừa nhận ngầm về một mối quan hệ đã đi đến giai đoạn bão hòa. Nhạc Hoa đã cho anh bệ phóng và anh đã dùng những năm tháng rực rỡ nhất để đưa công ty lên sàn chứng khoán. Đó là một sự sòng phẳng đầy tình nghĩa giữa người dẫn dắt và người thực thi. Cuộc tái định nghĩa tương lai. Nhìn về cột mốc tháng 10 năm 2026, dư luận có thể hoang mang, giới đầu tư có thể lo sợ. Nhưng với những người quan sát sâu sắc, đây là một quá trình tiến hóa tất yếu. Việc gia hạn hợp đồng lần này đã không còn đơn thuần là một bản ký kết thủ tục nữa. Đó là sự phân bổ lại, giữa một bên là công ơn dưỡng dục của công ty chủ quản và một bên là khát vọng tự do của một ngôi sao đã đủ lông đủ cánh. Đó là sự chuyển giao từ mô hình nghệ sĩ làm thuê sang đối tác chiến lược. Dù kết quả cuối cùng có là một bản ký kết mới với những nhượng bộ sâu sắc từ phía Nhạc Hoa, hay là một cuộc chia tay trong êm đẹp để đôi bên cùng tự do, thì vương triều dựa vào đỉnh lưu đơn lẻ đã đến hồi kết thúc. Vương Nhất Bác không rời đi vì vô ơn, mà anh đang bước lên một tầm cao mới, nơi người nghệ sĩ không còn là công cụ in tiền thụ động trong tay các nhà môi giới, mà là chủ nhân đích thực của giá trị thương hiệu mang tên chính mình. Bản hợp đồng này, suy cho cùng, chính là minh chứng cho sự tiến hóa của nền công nghiệp giải trí hiện đại, nơi tình nghĩa được đặt đúng chỗ và quyền lực được trả về đúng chủ nhân của nó. Một chương mới đang mở ra, không chỉ cho Vương Nhất Bác, mà cho cả cách mà chúng ta định nghĩa về sự thành công và lòng trung thành trong thế giới đầy biến động này. Nó đã trở thành sự phân bổ lại lợi ích, quyền lực và tầm nhìn về tương lai, một cách đúng lúc và cần thiết nhất. Dù Vương Nhất Bác chọn rời đi để xây dựng đế chế riêng, hoặc anh ấy lựa chọn gia hạn với Nhạc Hoa, thì người hâm mộ luôn tôn trọng mọi quyết định của thần tượng.